có quả mũ đẹp chưa? Mũ đêm làm ấm nóng luôn. Hey con. Cảnh bây giờ dỡ trại con, mặc dù bây giờ mới có 6:45 nhưng mà anh đã nhổ trại rồi. Đây có cả toilet nữa này. Đường trail, đường đi bộ, có các leaflet hướng dẫn này. Yeah, I think Jeff have to use. Hôm nay anh em sẽ chạy ngược ra một đoạn, xong rồi sẽ đi sang một cái đường khác để đi đến khu cắm trại tiếp theo vào buổi tối nay. Ở trên cái đường này mình thấy địa hình nó thay đổi liên tục. Cái màu ở dưới đường, đất đá nó cứ từ màu vàng sang màu đỏ, xong sang màu trắng, xong sang màu xám. Có những đoạn nó sang cả màu tím luôn. Hôm nay tổ lái đến từ Việt Nam bám đuổi quyết liệt với cả các tay lái bản địa. Anh tỏ ra không hề náo núng, thậm chí có những đoạn tổ lái CRF 300L anh còn phăng cầm cờ dẫn đoàn chạy trước, rất tự tin. Anh chạy như là có vẻ biết rõ mình đang làm gì. Thỉnh thoảng cũng có hơi trồi choạc một tí, nhưng mà anh tỏ ra không hề náo núng và luôn giữ vững tốc độ ở phía đằng trước. Cũng có đôi chỗ cũng hơi chập choạng một tí, nhưng mà anh đã tự tin cứu lại được ngay và lại tiếp tục phăng dẫn đoàn. Itninha Station là một cái trạm hình như là trước đây người ta dùng để trông coi chăn nuôi gia súc hay gì không biết. What am I going to do today other than what I did yesterday? Yeesh. Cái vùng Flinders Ranges này họ đã dùng làm bối cảnh cho rất nhiều bộ phim. Hình như là có đến 28 bộ phim đã quay ở đây. Trong đấy có cả những bộ phim mà họ làm giả bề mặt mặt trăng. Cái bề mặt ở trên đường này mình nhìn thấy màu nó cứ thay đổi liên tục. Màu vàng, màu trắng, màu xám, màu tím. Anh em tạt vào một thị trấn nhỏ cũng không nhỏ lắm, một thị trấn to nhất trong vòng cả mấy trăm km quanh đây để ăn trưa. Chỗ này gọi là Lee Creek à? Lee Creek. Sáng nay chạy từ kia ra 140 cây. Bây giờ ăn trưa xong rồi chiều chạy đến chỗ gọi là Black Spring Campsite. Đó, chạy xe cả ngày há mồm ra nẻ hết cả môi. Nhiệt độ buổi sáng thì khoảng 7 đến 9 độ. Đêm thì cái sáng sớm. Ban ngày thì khoảng 21 độ. Cái nắng ở Nam bán cầu này thấy bảo là nó hại cho da, cho nên là nên dùng kem chống nắng. Cứ 1 trên 3 người đàn ông ở Úc này là có thể bị ung thư da. Chiều nay mình đến Black Spring Campsite đúng không? Black Spring. Cách đây bao nhiêu km nữa? Toán nó khoảng tầm 50 cây đi. Và ông chủ, ông manager ở chỗ đấy đang gần đây, ông chuẩn bị nhảy vào đây nói chuyện với nhau. Rowan vừa mới gọi điện. Bốp thì ông bảo đang gần đây. Hay nhỉ. Lốp nào thủng, lốp trước thủng à? Xe Quân đã bị xẹp lốp trước. Phin phóng nhanh quá cho nên bộ đàm gọi không được, cho nên Rohan đang phải cố gắng đuổi theo để gọi phin
quay trở lại. Lâu đấy. Lâu đấy. Ồ, à. Chắc là nó phải 3 tiếng xem hết một phim bố già. Yep. Chỗ này nó là đúng giữa đồng không quanh chưa. Dãy núi gần nhất kia là xa tít tắp. Sáng là chạy xe 100 mấy chục cây rồi, toàn là đất không, đất với cả mấy cây hoen vớ vớ vỉn vỉn này này. Rồi bây giờ cho thằng kia quay lại vì đồ vá xe để trên xe. Rồi xong. Nếu mà ông kia mà không quay lại với cả cái đồ sửa xe ấy, thì không có cách nào mà tay không mà mở được cái lốp xe này để thay sắp đâu. Thường là xe nào cũng phải có một bộ đúng không? Nhưng mà bây giờ tại vì đây là đi theo đội. Đi theo đội thì về lý thuyết là chỉ cần mang một bộ thôi. Ông nào mà hỏng thì thay. Nhưng mà có những trường hợp là cái ông mà xịt lốp, xịt phát nó tụt ra, nó chỉ cần rời rút hơn 900 m là sẽ không bắt được sóng bộ đàm. Và thế là thôi, ông ấy sẽ bị để lại giữa sa mạc, chết khô ra. Như mấy con kangaroo bị chết khô như kia. Còn anh em thì đi tiếp. Anh kia đã quay lại và mang theo. You know, I was thinking in my mind that we've gone a long way with no punctures, but I didn't want to say it and jinx us. Right. We've done well to get this far without a puncture. Exactly. Right. This is considered celebration. Anh em đang bảo là không dám nói ra là đi như này mà không thủng lốp, nhưng mà cuối cùng nó thủng lốp rồi, thế là anh em hoàn toàn yên tâm, chứ không lại bảo là đi adventure mà không thủng lốp thì làm ăn gì. Nét đẹp lao động, anh em đã cong đít sửa xe. Chương trình vá lốp tại giữa đồng không bạnh của chúng tôi nó mới là tập 1 thôi. Tại vì sau khi lắp cái sắp mới vào bơm mãi thì nó không thấy hơi đâu cả. Khả năng cao là cái sắp nó đã tèo, bây giờ lại tháo ra thay một cái sắp khác. Trình vá lốp tập 2. Gần 1 tiếng sau khi lắp ra lắp vào lốp thay sắm 2 lần thì nó cũng hết 1 tiếng thật. Ở đây có một con xe cũ để kia, để quay lại, không hiểu giữ để làm gì. Đây khu vực này bắt đầu có một số trang trại, người ta tích trữ nước để chăn nuôi hay sao ấy. Hey, shadow radio. Hey, shadow radio. Anh em đã đến chỗ này ở Warrawina. Ở đây có chú chó chăn cừu rất thân thiện. Give me the ball. Give me the ball. Chỗ này là Warrawina, sầm uất nhất từ trong gần 100 km gần đây rồi đấy. Trong kia là trạm của ông chủ khu này. Thấy bảo khu này là khu coi như là camping đẹp nhất ở trong khu vực, chưa hiểu như nào. Để lát nữa đi ra chỗ camping làm sao. Sit on the rock. We're in the campsite. Bây giờ là 6 giờ 15 rồi. Trời gần tối rồi cho nên bây giờ phải nhanh chóng mà dựng lều, nếu không thì sẽ không có ánh sáng.
cơm spam 2 phần, mỗi phần nội trú và tuna. Everybody have your requests for music. I know I keep playing my music. You getting bored of it or what? I mean, That's okay. It's the feeling that, hey, I can't believe I'm doing this now in this country, where before I only seen pictures of this large and like 100 kilometers. Yeah. Seeing nobody. You're living the dream. Yeah. You know that log that we jumped over? Yeah. That was back at El Pano Station. Yeah. Where we're going back to tomorrow. Why not? Could give it a crack. Because why not? Why not? Yeah. I start with a small one. If you pull that off and get over it unscathed, you're above him. Ở chỗ miền Nam Australia, cái khu vực Flinders Ranges này là một trong những nơi tốt nhất ở trên thế giới để quan sát bầu trời đêm, tại vì là nó không bị ô nhiễm ánh sáng. Anh em hay ngồi bên đống lửa và ngắm bầu trời sao, có thể nhìn bằng mắt thường mà thấy được cả cái Milky Way luôn, chụp ảnh thậm chí bằng điện thoại cũng có thể thấy được. Này ngày 5 nay anh em sẽ chạy ngược từ đây ra ngoài trạm chỗ hôm qua, chỗ mình đi vào đây, xong rồi sẽ đi ra đường chính, rồi tối nay sẽ đi vào trong cái chỗ Apana Station. Đi vào trong nó có một cái lán ở giữa rừng, tối nay anh em sẽ ngủ ở trong đây. I'm on the 701 this morning, so I might just do a little lap before we get out onto the gnarly riverbed. See how she feels fully loaded. Đây Quân và Phil đổi xe nhau. Phil sẽ chạy chiếc 701, còn Quân sẽ chạy chiếc 901. Hôm nay tổ lái đến từ Việt Nam lại phăng dẫn đoàn, rất tự tin. Anh em chạy ở những chỗ lòng suối cạn rồi chạy xuyên qua rừng. Mấy đoạn đá này tổ lái từ Việt Nam không hề ngại ngần mà anh free qua ngay. Killing it. Woo! Yeah. Qua đoạn đường đá là đến các đoạn đường đất. Anh em thi nhau phóng rẽ cả đất theo nghĩa đen luôn. Tay Quân thì trên những đường này có vẻ như là như hổ thêm cánh. Anh vì rất khiếp. Anh băng dẫn đoàn, tỏ rõ vị trí chủ nhà. Nhưng mà tất nhiên là chuyện gì đến thì nó cũng phải đến thôi. right. I'll get on. Anh em đến một cái thị trấn cổ tên là Beltana. Bèn dừng lại ghé vào tham quan. Chỗ này trông như là ngân hàng ấy. General Store. Bách hóa tổng hợp đấy. Đây là cái nhà thờ đẹp ấy. Cái thị trấn này là có từ năm 1870. Hay. Rời Beltana anh em tiếp tục đi trên những đoạn đường cát mềm lòng suối. Một đoàn kangaroo chạy qua đường. Tại vì thật ra là mình đang đi trên đất của nó đấy chứ nó đâu có coi đường là của mình.
Ở trên những đoạn đường nhựa như thế này thì anh em thấy rất là nhiều xác kangaroo chết quăn queo ở giữa đường vì bị xe ô tô đâm vì bọn nó cứ chạy ngang đường ấy. Ông Phin còn bảo mình là phải thử một món tên là roadkill, làm từ xác những con kangaroo người ta nhặt được ở dọc đường, không biết có phải không. Thị trấn cổ nữa tên là Parachina. Đây đang dừng ở quán khách sạn, quán rượu của thị trấn. Hey, dog dog. Đây, tượng con chó. Đây là cái ga thị trấn nhỏ xíu, một cái khách sạn này, tất cả các xe đi chơi qua đây đều vào cái khách sạn này ăn trưa. Okay, Long, you ready for this? You've come all the way from Vietnam to Outback Australia to become an Outback legend, and you've proven that you can do that on the motorbike. Yeah. But to truly be an Outback legend, you need to eat an Outback meal. So we've ordered for Long a special meal from the Parachilna pub. This is braised kangaroo tail. And I have to say, It looks delicious. it is the best looking kangaroo I've seen in a long time. Bon appetit, my friend. Yeah. Okay, I can do this. You can do this. You're an Because Outback why not? legend. Because why not? Yeah. Like beef. Like me. Yep, so we got kangaroo, emu, Emu and camel. and camel. Yeah. Look at that. Ooh. Camel sausage. Mình cũng gọi món đấy. Kangaroo, đá điểu, và lạc đà. Chơi thì chơi, sợ gì. Look at this rock. Đá đang nước. Điểm ngắm cảnh trên cao. Đây là Razorback. Đấy. Beautiful. Vậy là anh em đã trở lại Ampana Station. Yeah. Hold on, mate. Woo! Free. My new friend, the Australian legend. Vậy là 5 ngày chạy mô tô adventure off-road các kiểu của anh em đã thành công tốt đẹp, không ai bị thương, không chú nào gãy cái xương nào cả. Ngã và đổ xe, lăn lộn nhấc xe lên xuống thì cũng khá nhiều nhưng mà cuối cùng là không ai bị thương. Vậy là có thể nói là chuyến đi đã thành công tốt đẹp. Anh em tiếp tục lái xe vào trong cái lán ở trong rừng. Còn Rohan thì quyết định bỏ xe máy lại để đi bằng cái xe pickup của anh ấy đi vào trong. Anh em tận dụng nốt cơ hội chạy một đoạn off-road cuối, còn có mấy km từ ngoài trạm vào trong cái lán ở trong rừng, cho nên là ai đấy chú nào chú đấy phóng rẽ cả đất. Wow, big one.
Cái trạm ở trong rừng mà anh em đang hướng đến này là Quân cũng đã đặt chỗ trước. Và mặc dù là mọi người đã nói cho mình tên của mấy cái chỗ này rồi nhưng mà mình cũng không thể nào mà nhớ được. Này là Nungawutna Hut. Hả? Nungawutna Hut. Chỗ này anh em sẽ ở đây buổi tối nay. Well, we made it back to Nungawutna Hut just now. After 5 days riding, 0 injuries sustained. All bikes are intact, a couple of new battle scars. And I'm happy to report the fastest person back to the hut of all of us, fully loaded, but going hell for net leather, was none other than the new Aussie legend, recent import from Vietnam, my good friend Long. What did you eat today, mate? Emu, Kangaroo, and camel. and camel sausage. Yeah. What a legend. Yeah. Welcome to Australia, mate. I did it. Yeah. My man. Còn nốt tối nay để anh em ở giữa thiên nhiên Flinders Range và ngắm bầu trời ngàn sao. Đây cảnh sinh hoạt buổi tối tại trạm gì Nuvaranga cái gì. Hôm nay Rohan sẽ mang cái xe pickup truck kia vào và Rohan sẽ ngủ ở trên cái lều ở trên xe, còn ba anh em này sẽ ngủ trong trại. Một chuyến đi tuyệt vời. Đối với mình nghĩ là kể cả có khi có điều kiện, có tiền cũng chưa chắc đã có thể thực hiện được nếu như mà không có những người bạn như là Quân, những người bạn rất là lâu năm của mình. Và qua chuyến đi này mình có thêm những người bạn mới là Finn và Rohan. Vừa lựa trại vừa nấu ăn. Rohan đang làm món cheese trùng khá ngon. Cảm tạ. Vừa ăn thử miếng rất ngon. Mặc dù mình vừa đã ăn hết một hộp tuna xong, vừa ăn cheese rồi xong, rất ngon. Cùng thành ra đây là tour nghỉ dưỡng ẩm thực chứ không phải là tour chạy mô tô hành xác nữa. Oh no. Lại một đêm để ngắm bầu trời ngàn sao ở Flinders Ranges mà chưa biết bao giờ mình có thể thực hiện lại được, nhưng mà biết đâu đấy. Bởi vì tại sao không, đúng không? Because why not?